cao mà nhiều hơn thì để nó tăng cái độ nhạy của cái xét nghiệm lên. But you need to have enough variation in those targets to hopefully give you a species or a genus identification. Và chúng ta cũng sẽ phải lựa chọn cái gen đích mà nó có thể chẩn đoán đến mức độ chi hoặc là mức độ loài. So if we consider Aspergillus PCR, in 2020, Aspergillus PCR was finally incorporated into the diagnostic criteria for invasive aspergillosis. Thì nếu như mà chúng ta nói riêng về PCR cho Aspergillus thì đến từ năm 2020 thì các cái xét nghiệm PCR cho Aspergillus đã được đưa vào trong cái tiêu chuẩn để chẩn đoán nhiễm Aspergillus xâm lấn. So as with the Galactomannan, the performance is better if you have 2 consecutively positive PCR results from serum or even a BAL fluid. Thì cũng như là đối với cả beta-glucan ấy thì galactomannan thì nếu mà chúng ta có 2 mẫu liên tiếp PCR mà dương tính từ mẫu máu hoặc tức là ví dụ như từ huyết thanh hoặc là huyết tương hay là máu toàn phần thì có thể là tự tin để chúng ta trả lời là bệnh nhân có khả năng nhiễm nấm Aspergillus xâm lấn. Again, it's mycological criteria, so you must also include host factors and clinical criteria as well. Và đây là cái bằng chứng về mặt vi nấm học thôi, thế nên là chúng ta không sử dụng đơn độc mà vẫn phải phối hợp với các cái tiêu chuẩn hay là các cái dấu hiệu triệu chứng trên lâm sàng cũng như là các yếu tố nguy cơ của bệnh nhân để có thể đưa ra được cái kết luận chẩn đoán chính xác. So important things to consider when you're using Aspergillus PCR. All the studies have shown that it's not the PCR target that's critical, it's actually your DNA extraction that's critical. Đối với cả cái về cái vấn đề liên quan đến kỹ thuật khi mà chúng ta làm PCR thì nó rất là quan trọng đối với cả cái quá trình mà chúng ta tách chiết DNA từ mẫu bệnh phẩm. So if you can't get good DNA extraction to release the fungus into or the DNA of the fungus, then it doesn't matter how good your PCR is, you won't get positive results. Thì rất là quan trọng là chúng ta làm sao mà phải tách chiết được DNA từ cái tế bào nấm, bởi vì nó rất là khó để chúng ta có thể tách chiết được. Và nếu như không tách chiết được cái DNA ở trong nấm thì kể cả là cái PCR của chúng ta rất tốt nhưng mà cái kết quả nó không như mong đợi. So the most important things for the specimen is that you should extract from a large volume of blood or serum. You use mechanical disruption to bust open that fungal cell wall and you elute your DNA in less than 100 microliters. Thế thì đối với để có thể được có cái kết quả PCR tốt thì quan trọng là chúng ta phải lấy một cái thể tích máu đủ lớn, ví dụ là trên 30 ml đối với cả máu toàn phần, còn nếu mà huyết tương hoặc huyết thanh thì trên 0,5 ml. Và ngoài ra thì để phá vỡ được tế bào nấm thì cũng phải có cái biện pháp mà ví dụ như là về mặt cơ học chúng ta cũng phải phá tung được các cái vách của tế bào nấm để có thể giải phóng được cái DNA của tế bào nấm này. Và ngoài ra là khi mà chúng ta thu cặn ấy thì cũng chỉ elute, tức là cũng chỉ pha loãng ở cái thể tích nhỏ thôi, là dưới 100 microlit để chúng ta có được cái nồng độ mà DNA cao ở trong cái dung dịch cuối cùng để thử nghiệm PCR. So the PCR, the recommendation is to use a Aspergillus genus target because if you just use Fumigatus target, you're going to miss a proportion of invasive infections. Thì và ở đây thì là nếu mà chúng ta chỉ thử nghiệm là đối với tức là nếu mà chúng ta làm các cái gen mà đặc hiệu cho Aspergillus fumigatus thì có thể chỉ phát hiện được cái loài nấm đó thôi. Thế nên là có thể chúng ta sẽ thay thế bằng các cái gen đích khác mà nó có nhiều copy, tức là nhiều cái bản sao và để tăng cái độ nhạy. Ví dụ như chúng ta có thể sử dụng là cái 28S RNA hoặc là ITS. So there are quite a few different commercial assays that are available for Aspergillus PCR now that were not available 10 years ago. Và hiện nay thì chúng ta cũng có một số các cái kit thương mại cho chẩn đoán PCR Aspergillus rồi. Thế nhưng mà 10 năm trước là không có luôn. So this is good for laboratories for better QC and standardization of all the reagents and things. Thì rất là tốt và chúng ta có, bởi vì các cái kit thương mại này thì nó bao gồm là kiểm soát về chất lượng cũng rất là tốt, cũng như là các cái hóa chất sinh phẩm thì nó cũng đã được chuẩn hóa. But they haven't had extensive validation in clinical studies, so there's not as much data on real time,
real life experience. Thì nhưng thật ra thì khi mà chúng ta sử dụng thì vẫn cần phải đánh giá, bởi vì cũng không phải là có nhiều cái dữ liệu mà liên quan đến cái giá trị sử dụng của các cái kit này. So with Aspergillus PCR, if you have a negative result in a patient who's not receiving antifungal therapy, you should have confidence that you can exclude a diagnosis of invasive aspergillosis. Thì trong trường hợp nếu mà chúng ta có kết quả PCR mà âm tính ý, mà ở trên cái bệnh nhân mà không có sử dụng các cái thuốc kháng nấm trước đó ý, thì có thể tự tin để chúng ta loại trừ là bệnh nhân không bị nhiễm Aspergillus xâm lấn. The positive predictive value is not as good for respiratory specimens because PCR will detect both colonization and infection. Thế nhưng mà những cái trường hợp mà PCR dương tính thì nhiều khi cũng khó để có thể phân biệt được là đấy là Aspergillus, đấy là tức là cư trú hay là gây bệnh thật sự. We've talked about triazole resistance in Aspergillus fumigatus. There are some commercial assays that are available which detect the most common resistance markers in Aspergillus fumigatus. Thì hiện nay chúng ta cũng đã có một số các cái kit mà chúng ta có thể phát hiện được là các cái cơ chế đề kháng mà phổ biến ở đề kháng azole phổ biến ở Aspergillus fumigatus. And these assays target the SIP51 gene to detect those common resistance SNPs. Và hầu hết ý, là các cái kit hiện nay người ta sử dụng là các cái gen đích, đấy là cái SIP mà 51 gene 51A gene này, đây là cái cơ chế mà phổ biến kháng azole ở Aspergillus fumigatus. We'll just go to this one probably. So this is just a summary of some of the commercial assays. One study recently looked at the 3 different commercial assays that detect azole resistance. Thì đây là một cái mà người ta thống kê là ở trong cái tức là cái nghiên cứu người ta đánh giá giá trị của 3 cái kit thương mại mà để phát hiện kháng azole ở Aspergillus fumigatus. So the mica genie had the greatest sensitivity, but it only detects fumigatus, and its positive predictive value was pretty terrible. Thì đối với cả cái kit mà mycogene này thì cái độ nhạy của nó là tốt, nhưng mà cái giá trị dự báo dương tính của nó rất là thấp. The other 2 assays detect other Aspergillus species, but basically all of these assays they didn't do better than growing the culture and detecting resistance phenotypically. Thì hai cái kit sau này thì nó có thể phát hiện được kháng azole ở các cái loài Aspergillus khác nhau, nhưng mà tuy nhiên thì tóm lại là cái giá trị của nó thì cũng không có hơn gì so với cả cái việc mà chúng ta thử nghiệm kháng nấm đồ để phát hiện kháng azole. Cái giá trị mà dự báo dương đặc hiệu hoặc là nhạy của nó cũng rất là thấp. So this just summarizes, I keep on saying it, if you use these tests in combination, you get better performance. So this study looked at all the different biomarkers I've talked about for Aspergillus, as well as culture, testing 78 BAL specimens. Thì cô vẫn khẳng định lại là tất cả các cái xét nghiệm này nếu mà chúng ta phối hợp với nhau, thế và thì chúng ta sẽ có được cái giá trị chẩn đoán nó sẽ tốt hơn. Và đây là cái giá trị mà người ta đã đánh giá ở trên cái thử nghiệm mà 78 cái mẫu mà dịch rửa phế quản phế nang. And apart from culture, the sensitivity for all these other tests was around about 70 to 80%. Culture was only about 50%. Thì nếu như mà các cái xét nghiệm mà không liên quan đến nuôi cấy thì cái độ nhạy của nó là 70 đến 80%, thế còn đối với nuôi cấy thì độ nhạy khoảng 50 đến 60%. But if you combined galactomannan with a lateral flow, the sensitivity increased to 94%. Nhưng mà nếu mà chúng ta phối hợp giữa cái xét nghiệm galactomannan và cái xét nghiệm mà test nhanh ấy, thì cái độ nhạy nó tăng lên đến 94%. But if you combined the galactomannan with PCR and both of those yielded a positive, then your sensitivity increased to 100%. Và nếu như chúng ta phối hợp giữa galactomannan và PCR và nếu mà cả hai cái xét nghiệm này đều dương tính thì cái độ nhạy của nó là 100%. The specificity for galactomannan, PCR and lateral flow were all very high,
not so good for beta-D-glucan, but it's not specific for Aspergillus. Thì đối với cả cái xét nghiệm mà galactomannan hoặc là PCR hoặc là cái xét nghiệm test nhanh thì nó có độ nhạy cũng là độ đặc hiệu cũng rất là cao là 95 đến 98%, nhưng mà tuy nhiên thì đối với cả beta-D-glucan thì độ đặc hiệu của nó đương nhiên là thấp hơn, nó chỉ có 76% thôi, bởi vì đây là cái kháng nguyên nó không đặc hiệu. I'll just touch on a couple of the other PCR assays that we are starting to see being used. In particular, PCR to improve diagnosis of mucorales infections. Thì cô sẽ nói đến là đối với các cái mucorales này, PCR thì nó sẽ hỗ trợ rất nhiều cho cái việc chẩn đoán nhiễm nấm mucorales này. So we're seeing these infections more frequently because we're probably recognizing them better, but we also have more immunocompromised patients as well. Thì cái tỷ lệ mà các cái bệnh nhân mà nhiễm nấm muco này thì tăng, đấy là do chúng ta thấy là cái nhóm đối tượng mà có gọi là suy giảm miễn dịch thì nó ngày càng tăng, nên chính vì thế đấy là cái nhóm nguy cơ mà dễ nhiễm nấm muco. But we've also seen changes in antifungal practice as well. So patients now have multiple options for treatment with something like Aspergillus, but then they get mucorales infections instead. Và chính những cái việc thay đổi trong cái việc mà chúng ta sử dụng các cái thuốc kháng nấm, ví dụ như chúng ta sử dụng điều trị kháng nấm cho Aspergillus, nhưng mà thật ra là nó có thể làm tăng cái nguy cơ mà nhiễm muco. So in particular, mucorales PCR has been used to improve diagnosis of infection from tissue. Remember, it's quite fragile, so often doesn't grow. PCR can improve that diagnosis. Thì đối với cả muco này thì thường là cái xét nghiệm nuôi cấy thì nó không có giá trị vì nó có thể là nó không mọc hoặc khó mọc. Thế nên là cái xét nghiệm PCR này nó rất là có giá trị cho cái việc mà chẩn đoán nhiễm muco này. Đặc biệt là các cái mẫu bệnh phẩm là từ các cái mô. This study looked at using mucorales PCR to aid diagnosis of pulmonary mucormycosis from BAL specimens. Thì đây là cái nghiên cứu mà người ta đã đánh giá cái giá trị của cái PCR cho chẩn đoán nhiễm muco ở phổi. And PCR was positive in all 10 patients who had pulmonary disease. Và từ cái bệnh phẩm là dịch dưới quản phế nang thì tất cả 10 cái bệnh nhân này có nhiễm muco này đều cho cái giá trị PCR là dương tính. And it was the earliest and or only indicator of disease in nearly 50% of those patients. Và đây là cái bằng chứng mà sinh học mà rất là sớm và duy nhất mà có ở 4 bệnh nhân. And importantly, about a quarter of those patients actually had two infections, so they had both Aspergillus and a mucorales infection. Và một điều rất là quan trọng trong nghiên cứu này, người ta thấy là có 1/4 cái bệnh nhân thì là có nhiễm đồng thời cả Aspergillus và muco. So these types of results give confidence that using PCR can improve diagnosis of mucorales infection, and people are starting to use it to screen patients as well, so testing serum. Và đấy là cái bằng chứng mà để cho thấy rằng là cái giá trị của chẩn đoán PCR muco cũng rất là lớn khi mà và đặc biệt là chúng ta có thể sử dụng cho cái sàng lọc. Again, there's a few different commercial assays that are available with different targets, but very little data in the literature of how well they work. Và đây là các cái đánh giá, các cái nghiên cứu đánh giá về giá trị của các cái xét nghiệm PCR khác nhau với cả các cái gen đích khác nhau để chẩn đoán muco, thì nhưng mà dữ liệu thì nó cũng không được nhiều. This is probably the one that's had the most publications, the mucogenius, for use on tissue, serum and bronchiolar lavage samples. Thì đây là một cái kit mà được đưa ra vào gần đây, là được đưa ra để chẩn đoán cho muco và có thể sử dụng trên các cái mẫu bệnh phẩm, đấy là dịch dưới phế quản phế nang, các cái mô hoặc là huyết thanh. So results are quite encouraging, but